kính lái, kính sườn, kính hậu. Combo cách nhiệt chỉ từ 3,9 triệu. Nghe thật khó tin vì bình thường phim cách nhiệt thường dao động từ 10 đến 15 triệu. Nên mọi người thường nghĩ phim cách nhiệt giá rẻ thường là không tốt. Nhận định đấy là sai lầm. Vì sao? Cùng mình kiểm chứng nhé. AUTO6 là đơn vị đầu tiên cắt CNC chuẩn theo từng form xe dành cho phim cách nhiệt. Vì vậy mới tiết kiệm được chi phí sản xuất, thời gian thi công nên có giá thành mềm như vậy. Đây là gói phim cách nhiệt tiêu chuẩn của bên AUTO6, độ cản tia UV lên tới 99,9%, đảm bảo bảo vệ sức khỏe cho mình tuyệt đối. Và nếu như chỉ số này giảm quá 5%, mọi người đo bất cứ ở đâu thì hãy đến với AUTO6 sẽ bảo hành lại thay mới cho bạn toàn bộ. Đã có rất nhiều khách hàng đến với AUTO6, còn bạn thì sao? Hãy đến với chúng tôi để bảo vệ sức khỏe và tiết kiệm chi phí ngay hôm nay nhá.